Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Mình hãy bắt đầu vào tập hôm nay với một câu hỏi. Phải mất bao nhiêu năm để một người nghèo có thể mua được căn biệt thự như vậy? Đây là Kyu, con trai ông Ki-taek. Với gia cảnh nghèo khó, cha mẹ thất nghiệp, em gái không đủ tiền đóng học phí, gia đình của Kyu là đại diện cho tầng lớp dưới đáy xã hội, với khung cửa sổ căn nhà nằm ngang với mặt đường. Đối lập với gia đình của Kyu là gia đình ông Park, cũng 4 người nhưng hoàn cảnh sống trái ngược hoàn toàn. Nhà cao cửa rộng và gần như chẳng phải lo nghĩ về bất cứ điều gì. Hoàn cảnh đưa đẩy, gia đình Kyu được thuê vào làm cho gia đình ông Park, và mọi chuyện bắt đầu từ đấy. Nhạc nền Parasite, Ký sinh trùng của Bong Joon-ho được sáng tác bởi nhà soạn nhạc Jung Jae-woo, người đồng thời cũng là tác giả của nhạc phim Squid Game. Âm nhạc ở đây ngoài việc được sử dụng để nâng cao diễn biến câu chuyện, còn là một yếu tố để nhấn mạnh sự chênh lệch giai cấp trong phim. Thay vì chọn những âm thanh hiện đại, nhạc sĩ chọn cách tiếp cận cổ điển, kết hợp giữa phong cách tối giản với piano là nhạc cụ chính và opera để đại diện cho hai tầng lớp khác biệt trong phim. Nhạc phim mở đầu với bản opening, một bản piano solo, ban đầu mang vẻ đẹp trong trẻo và tươi sáng, nhưng giai điệu dần chuyển sang những nốt trầm u ám, phản ánh sự thay đổi trong tổng thể bầu không khí của bộ phim, đồng thời thể hiện cuộc sống chênh vênh của gia đình Kim trong căn hộ chật chội. Cơ hội đến với họ khi Kim Kyu, người con trai trong gia đình, nhận được lời mời làm gia sư cho gia đình Park giàu có. Tuy nhiên, viễn cảnh tươi sáng này nhanh chóng trở thành một thảm kịch. Giai điệu piano rùng rợn On the Way to the Rich House, trên đường đến ngôi nhà giàu có, vang lên khi Kim Kyu giả danh một gia sư lên đường đến biệt thự của gia đình Park. Âm thanh đầy ám ảnh này thể hiện hai tầng ý nghĩa. Một là sự lo lắng của Kyu, và hai là điềm báo về những biến cố sắp xảy ra. Bầu không khí bí ẩn này cũng xuất hiện xuyên suốt trong những bản nhạc kết nối nhiều phân đoạn của bộ phim, với tiếng piano tối giản tạo nên một bầu không khí bất an, như thể đang đứng bên bờ vực thẳm. Sau đó là bản nhạc The Belt of Faith, dài hơn 7 phút, tạo ra một cảm giác dồn dập khi gia đình Kim từng bước chiếm lấy lòng tin của nhà Park. Giai điệu của nó kịch tính và đầy sự tính toán, phản ánh chính xác cách mà từng thành viên trong gia đình Kim khéo léo len lỏi vào cuộc sống của giới thượng lưu mà họ hằng khao khát. Bản nhạc này tuyệt diệu ở chỗ nó không chỉ là một bản nhạc nền, mà nó còn kết hợp âm thanh, tiếng động và chuyển động của từng nhân vật. Giờ mình sẽ quan sát và lắng nghe cách mà những âm thanh và sự chuyển động hòa trộn thành một yếu tố trong bản hòa tấu này. Qua đó tạo thành một vở kịch của nhà Kim, một vở kịch diễn ra mượt mà trên nền nhạc cổ điển. 혹시라도 이걸 쓸 찬스가 있으면 대박이긴 한데. Khi lòng tin được thiết lập, gia đình giàu có quyết định đi du lịch để mừng sinh nhật cậu con trai út. Camping, một bản nhạc chậm mang phong cách opera, phù hợp với một cái kết phim nhẹ nhàng, dường như gợi ý về một đoạn kết yên bình.
Tuy nhiên, Parasite, Ký sinh trùng, không thể chỉ là một câu chuyện về sự lừa dối tinh vi mà không có một bước ngoặt đầy bất ngờ. Và điều này sau đó được báo hiệu bởi bản nhạc The Hell Gate, Cánh cổng địa ngục, một bản solo đàn dây với những âm thanh kéo dài, trầm đục, tạo cảm giác như một cánh cửa địa ngục vừa mở ra. Và đó là lúc gia đình Kim phát hiện ra bí mật kinh hoàng bên dưới căn biệt thự, một tầng hầm nơi vợ chồng người quản gia cũ đã sống chui rủi suốt bao năm. Ngay sau cú sốc lớn này, nhà Park đột ngột trở về từ chuyến đi cắm trại. Bản Zappaguri vang lên với giai điệu dồn dập, khẩn trương, phản ánh chính xác sự hỗn loạn và tuyệt vọng của gia đình Kim khi những kẻ giả mạo phải chạy đua với thời gian để che giấu tất cả. Từng nhịp điệu của bản nhạc như bóp nghẹt người xem, đẩy căng thẳng lên đến mức đỉnh điểm. Những bản nhạc sau đó như Water in Ocean với âm thanh dàn nhạc kịch tính và tiếng nước chảy dồn dập mang đến cao trào cảm xúc mạnh mẽ nhất. Và đó là lúc gia đình Kim nhận ra rằng kế hoạch của họ đã khiến họ không còn trốn dung thân. Họ bị kẹt giữa hai vấn đề, giữ kín bí mật dưới căn nhà và tiếp tục duy trì thân phận giả mạo trước mặt gia đình Park. Đỉnh điểm của nỗi tuyệt vọng này được nhấn mạnh bởi cơn lũ tràn vào, nhấn chìm căn hộ tồi tàn của họ. Một trong những điểm nhấn đáng chú ý trong nhạc phim là cách sử dụng nhạc cổ điển, đặc biệt là hai bản aria từ opera Rodelinda của Handel. Bản aria đầu tiên xuất hiện khi gia đình Kim âm mưu thay thế người giúp việc cũ. Ở đây, opera vang lên không chỉ làm tăng sự kịch tính mà còn gợi lên những liên tưởng mạnh mẽ về giai cấp, nhấn mạnh sự tương phản giữa giới thượng lưu và tầng lớp lao động. Đây là một sự lựa chọn đầy ẩn ý bởi opera từ lâu đã được coi là môn nghệ thuật dành riêng cho giới tinh hoa, tạo nên sự cách biệt rõ rệt giữa gia đình Park và những kẻ đang xâm nhập vào thế giới của họ. Bản aria thứ hai, Mio caro bene, người yêu dấu của ta, được một giọng nữ cao hát trong phim, ngay trước khi cuộc thảm sát cuối cùng diễn ra. Việc lựa chọn hai đoạn trích từ Rodelinda không phải là ngẫu nhiên. Cốt truyện của Rodelinda phản chiếu chính câu chuyện trong Ký sinh trùng. Một ngai vàng bị tiếm quyền rồi sau đó được trả lại cho người cai trị hợp pháp, tương tự như việc gia đình Kim xâm nhập vào ngôi nhà của gia đình Park để rồi cuối cùng bị tước đoạt tất cả. Khoảnh khắc bi thảm nhất của bộ phim được đánh dấu bởi bản nhạc mang tên Máu và Thanh gươm, nơi những nốt đàn kéo dài, ngạt thở như một lời ai oán cho sự sụp đổ không thể tránh khỏi của gia đình Kim. Cảnh tượng đẫm máu trong bữa tiệc sinh nhật của con trai nhà Park được tô điểm bằng sự đối lập của một buổi tiệc xa hoa nhưng kết thúc trong hỗn loạn và chết chóc. Sau bi kịch, những bản nhạc nền cuối phim đưa khán giả vào trạng thái trầm tư, đồng thời phản ánh sự bế tắc của nhân vật và cả hệ thống xã hội. Cuối phim, nhân vật Kyu mơ một ngày nào đó sẽ mua lại căn nhà của nhà Park và đoàn tụ với cha mình, người đang sống bên dưới căn hầm. Bộ phim khiến người xem phải tự hỏi, nếu nghèo là nguyên nhân của cái ác thì phải giàu có đến mức nào để giữ được nhân tính. Cái kết của bộ phim được mở ra như một hy vọng nhỏ nhoi, nhưng thật ra bộ phim thật sự không kết ở cảnh cuối mà lại tiếp tục sau đó với ca khúc cuối cùng Soju One Glass, một ly soju, vang lên khi phần credit chạy, và đó cũng là câu trả lời cho ước mơ thoát nghèo của Kyu. Bản nhạc dù có giai điệu vui vẻ lạc quan nhưng lời nhạc lại cực kỳ cay đắng. Và đáng chú ý hơn nữa là tên gốc của ca khúc cũng chính là câu trả lời cho câu hỏi ở đầu tập hôm nay. Đó là số năm mà Kyu cần phải làm việc để có thể mua được ngôi nhà xa hoa của gia đình Park và gặp lại cha mình.
564 năm.